Tôi lấy bản kế hoạch đã chuẩn bị sẵn ném xuống bàn trước mặt Chỉ Mặc. Phớt lờ Chu Dịch Phong, nếu anh ta không xin lỗi, về sau tôi cũng sẽ không nương tay. Chu Dịch Phong lại tưởng tôi sợ, liền trở nên vênh váo. Tôi biết ngay mà, hai người đã đính hôn, nói đi bao giờ làm lễ. Chỉ Mặc liếc anh ta một cái ánh mắt đầy cảnh cáo, nhưng Chu Dịch Phong lại chẳng coi ra gì. Đính hôn rồi thì tất nhiên phải kết hôn thôi. Có điều chị cả nhà họ Tịch còn chưa lấy chồng, sao em gái lại cưới trước được? Rốt cuộc cũng lôi tôi vào. Tôi không nhịn nổi lập tức rút điện thoại gửi một tin nhắn. Không lâu sau Chu Dịch Phong nhận cuộc gọi, nghe xong mặt mày tái mét, nghiến răng nghiến lợi nhìn tôi. Tịch Ninh Thư giỏi lắm. Tất nhiên rồi, nhiều phúc của anh, tôi không giỏi cũng không được. Tịch Ninh Thư từ hôm nay giữa tôi và cô không đội trời chung. Chu Dịch Phong tức đến xanh mặt, chẳng buồn đôi co thêm vội vàng rời đi. Có những người nếu không cho họ một bài học, họ sẽ nghĩ tôi là quả hồng mềm. Dẹp xong anh ta tôi nhìn sang Chỉ Mặc, thấy anh đang chăm chú quan sát tôi. Sao thế? Không nhận ra tôi nữa à? Tịch Ninh Thư, nếu em muốn đung cách này để gây sự chú ý với tôi, em đã thành công. Nghe vậy tôi bật cười. Chỉ Mặc, sao anh cứ cho rằng tôi có tình ý với anh? Tôi đã nói rồi, anh là em rể của tôi không có hứng thú. Sắc mặt Chỉ Mặc chợt trắng bệch, anh đứng bật dậy tiến tới trước mặt tôi không tin. Tịch Ninh Thư, em cố ý, tai nạn xe là em tự tạo ra, chỉ là em không muốn thừa nhận. Tôi không tin em cam tâm nhìn tôi và Tịch Ninh Vũ ở bên nhau. Nói rồi anh ta bất chấp lao tới, ép tôi vào tường, hôn mạnh xuống. Tôi giữ người. Anh ta bị điên rồi sao? Chỉ Mặc, tôi, hai người các người. Đúng lúc này Tịch Ninh Vũ xông vào, thấy cảnh tượng ấy liền chết lặng, sau đó mặt mày trắng bệch hét lên rồi lao ra ngoài. Tôi lập tức đẩy Chỉ Mặc ra, giơ tay tát cho anh ta một cái đau điếng. Tôi thấy anh đúng là điên rồi. Tôi vội vàng chạy ra ngoài, nhưng đến cửa thì không còn thấy bóng dáng Tịch Ninh Vũ. Tôi chỉ biết thở dài quay lại văn phòng, thấy Chỉ Mặc ngồi thất thần, ánh mắt ảm đạm nhìn tôi. Tịch Ninh Thư, đây chẳng phải mục đích của em sao? Em vốn dĩ luôn thích như thế. Bốp, tôi lại dốc sức tát anh ta thêm một cái, khiến khóe môi anh ta chảy máu. Anh trừng mắt không thể tin nổi. Đủ rồi chứ, em tức giận cũng không thể đối xử với tôi như vậy. Tôi lắc bàn tay đỏ ửng lạnh lùng, đồ vô dụng, anh chỉ biết cản đường tôi kiếm tiền. Nếu vì chuyện này mà Ninh Vũ gặp chuyện, tôi sẽ không tha cho anh. Chỉ Mặc, là đàn ông, có vị hôn thê thì hãy giữ cho tử tế. Nói xong tôi quay người bỏ đi. Bên ngoài mọi người sợ hãi đến nín thở. Tôi quét mắt nhìn thư ký, công ty trả lương cho cô để làm gì? Sao không ngăn lại? Thư ký run rẩy ánh mắt né tránh. Tôi nhớn mày, cô bị sa thải. Cô ta hốt hoảng kêu lên. Dựa vào gì? Cô đâu phải cấp trên của tôi. Vậy sao? Cứ đi mà hỏi Chỉ Mặc. Tôi chẳng buồn, quay đầu bỏ đi thẳng. 2 tiếng sau, Tịch Ninh Vũ mở livestream, khóc lóc kể tôi cướp bị hôn phu của mình, còn mắng tôi thậm tệ trên mạng. Nhìn cảnh đó tôi chỉ lắc đầu. Con bé này thực sự bị chiều hư đến ngu dốt. Không hiểu nổi, nếu tôi thực sự muốn tranh, nó sẽ có cơ hội chen vào sao? Đúng là đồ ngu xuẩn. Cha gọi tôi về, thấy tôi sắc mặt ông đầy u ám. Chuyện này con giải thích thế nào? Con không cần giải thích về chuyện tình cảm. Tốt hơn là cha nên bảo con gái ngoan của mình dừng ngay cái trò ngu ngốc ấy lại thì hơn. Cha tức giận đến run người. Tôi lên lầu thì thấy Tịch Ninh Vũ vừa tắt livestream, mắt đỏ hoe nhìn tôi căm hận. Giờ chị hài lòng rồi chứ? Chỉ Mặc vừa gọi, nói muốn hoãn hôn sự. Chị, chưa kịp nói hết tôi đã túm tóc nó. Ngu đến mức này thì hết thuốc chữa. Không nhìn ra sao? Rõ ràng Chỉ Mặc ép hôn tôi. Nếu tôi thực sự muốn tranh, cô còn có cơ hội ở đây mà khóc lóc sao? Tốt nhất đi ăn thêm ít óc heo cho thông minh ra. Nói rồi tôi ném nó ra ngoài cửa. Không ngờ sự việc lại bị người khác lợi dụng làm dùm beng trên mạng. Chẳng mấy chốc tôi bị gắn mác cao tay khó đoán. Trà xanh thượng hạng. Đọc bình luận tôi chỉ biết thở dài. Hóa ra có kẻ thực sự tin, đồng loạt mắng tôi là kẻ tâm cơ không biết xấu hổ. Thậm chí có người còn đào bới, nói tôi ở nước ngoài cũng chẳng trong sạch, nhiều lần hẹn hò trai Tây. Tôi bật cười, trai Tây cái chó gì, đó đều là đối tác làm ăn. Thế mà bị